With great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, extend the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất tiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Olahodi San Miao Samputo Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Hờ Đế Tam Miểu Tam Bộ Đà Thoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie zhi lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Vị Bì Chiêu Nì, Cơ Vị Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiền trí thức A Di Đà Phật. Okay. So today is the 22nd of May, 2011. We are lecturing at the Repaying Kindness Temple in Rosemead, California on the Amitabha Sutra. We are on slide 358. All right, talking about non-retreating, nói về cái bất thối. Okay. Okay. For in terms of regression, về cái bất thối, you translating for the Chinese ladies, right? Yeah. Ordinary people, they have don't possess real wisdom. I'm sorry to say that for most of you. Cái người mà phàm phu như chúng ta thì thiệt sự không có cái trí huệ gì cả. In other words, you're pretty confused and you think yourselves to be so hot. Okay, I'm warming up. It's worse to come. Cái người phàm phu
là bị tối tăm lắm, mà cứ nghĩ mình biết, nghĩ mình giỏi. In particular, you find that smart people, they are more confused than they realize they are. Vẫn nhất là những cái người có trí thức, người thông minh, họ nghĩ là họ giỏi. You see, smart people or ordinary people, they understand about the worldly dharmas. Cái khác biệt là như vậy nè. Cái người phàm phu là hiểu cái thế gian pháp, meaning that they are pretty good pharmacists. Chẳng hạn họ biết làm nghề về nghề gì đó, pharmacy. Or they pick it about singing, hoặc có thể ca hát được. They know all about the arts. Họ biết những cái văn hóa. Okay. So those are considered worldly dharmas. Những cái pháp đó mà mình nói đó là cái thế gian pháp. Là tại sao? Tại cái thế gian pháp, cái đặc biệt thế gian pháp là cái pháp mà nó giả. Worldly dharmas, what is meant by worldly dharma is that they're false. Okay? Ordinary people prize false dharmas. Cái người thế gian á, đam mê những cái đồ thế gian, những cái thế gian pháp. Thế gian pháp có nghĩa là những cái đồ thế gian. Okay? And therefore, they invest a lot into trying to understand these worldly dharmas. Thành cái người thế gian, người phàm phu bỏ rất nhiều tâm huyết để mà hiểu những cái thế gian pháp. Okay? And so what happened is that ordinary people, smart ones in particular, or the scientists, or the so-called experts, they excel at understanding in great details these worldly dharmas. Thì họ những người mà thông minh, những cái người mà trí thức, những cái khoa học gia, những cái người lãnh đạo đó, thì họ biết rõ ràng những cái pháp thế gian. So they excel understanding something that is intrinsically false. Thì người phàm phu, những cái người đó, họ hiểu những cái pháp mà nó giả tạo. And we fail to ask ourselves, what's the point in understanding the false? Because no matter how well you understand the false, you not get to the truth. Tại sao mình bỏ thì giờ ra mà hiểu cái hư giả đó là phí thì giờ của mình? Tại vì quý vị làm như vậy vì không thể hiểu được cái sự thật. Quý vị có hiểu được cái giả đó, không có nghĩa quý vị hiểu được cái sự thật. Okay? And that is why the Buddhists, when they cultivate, and this applies to all the worldly dharma, đây là tất cả những cái thế gian pháp quý vị có thể tu. Okay? And I don't mean to offend all of you, and I do. Worldly pursuits is the pursuit of futile things. Quý vị đeo đuổi những cái công việc thế gian, quý vị là quý vị đeo đuổi cái sự giả tạo. Quý vị đeo đuổi cái sự vô lý. Okay? On our board here to the right, where the 49-day Dharma, there's a young man who died recently at the age of 35. Ngày hôm nay chúng ta có cái bên tường này đó, có thỉnh cái pháp của 49 ngày của cái người trẻ tuổi, 35 tuổi đã qua đời rồi. Think about it. It should be a reminder for all of us that life is very short. Nó nhắc lại chúng ta là cuộc đời nó chỉ là tạm bợ, nó rất là ngắn ngủi. Please be aware. The Buddhists, there's a saying, the Buddhists are constantly aware of impermanence. Cái người mà Phật tử đó, khi nào cũng tưởng niệm tới cái vô thường hết. Có nghĩa là cái chết nó tới lúc mình, bất cứ lúc nào. Okay. Because impermanence means, and being mindful of impermanence means that you're aware that death can come upon us in any moment.
Okay, so we should live our life as if it's the last moment. Okay, thành mình phải sống theo giống như là cuộc đời mình, giống như là cái giây phút cuối cùng của mình. Okay, if you like that, if you have that kind of mindset, then I assure you that you would be not as attached to worldly dharmas as you normally are. Because normal people are attached to worldly dharma because they think they have a lot of time to change course. Nếu quý vị có tâm, quý vị mình nghĩ như vậy, nghĩ cái chuyện vô thường, thì tôi tin rằng quý vị sẽ bớt rất nhiều chấp trước. Tại vì cái người thế gian người ta nghĩ rằng người ta có rất nhiều thì giờ, còn rất nhiều thì giờ. And the young man at 35 years old, he passed away. He full of life, making plans for a long life, and for he's having big plans about himself and his career. And all of a sudden, he died, just like that. Could happen to any of us. Quý vị tưởng tượng nhớ như vậy đó. Mỗi cái người trẻ tuổi, cái tưởng mình có rất nhiều thì giờ, có mình đủ bao nhiêu cái cao vọng, muốn đeo đuổi những cao vọng đó. Cuối cùng khi mà cái tử thần nó tới là trở tay không kịp nữa. No, he died head down, and what I heard is that he spilled his blood out, so his blood came out on all the entire carpet by himself. Người này chết một cách dễ sợ, tôi nghe không rõ, nhưng đều hình như biết mấy bác nghe có rõ là ông cậu trẻ này cậu chết, và lúc người ta khám phá là cái đầu cậu nó sàn máu, nó lai láng, nó tất cả cái thảm nó đỏ hết, một chết một mình không ai biết hết. Okay, so yeah. Hình như là có bị bệnh tiểu đường. Không, tại vì tiểu đường mà các bác mà không cẩn thận, tiểu đường là bất tỉnh nhân sự. Tại vì cái mất đường nó thiếu máu một cái là bất tỉnh nhân sự. Hả? Không biết nữa, thành ra bác sĩ đang giải phẫu để coi thử là tại sao chết, khám phá tìm hiểu cái nguyên nhân của cái chết. Tại vì còn trẻ quá, chết lý nào mà chết sớm như vậy. Mà dễ sợ lắm, cái vị tưởng tượng như coi, người này có học thức, có này nọ, có mới mua cái nhà này nọ nữa. Hình như chưa có vợ, mới mua cái nhà, mới ký giấy xong cái nhà rồi, mua xong cái nhà này, thời buổi nào đầu tư vào nhà lợi lắm phải không hành đạt. Rồi chết một cách bất đắc kỳ tử như vậy, dễ sợ luôn. This guy is 35 years old and he has diabetes. I don't think he's paying attention to his diabetes. It's very dangerous. You can pass out. And whatever happened, he just bought a house recently as well. Just fascinating, because the reason I tell you the story is because we bring back to the point. Ordinary people, they place the wrong priorities on things. Cái người phàm phu đó, như chúng ta đó, mà chúng ta quan trọng những cái chuyện nó tầm bậy không à. Okay? You have no real wisdom until you are in Buddhism. Wisdom. What is wisdom? Let me ask you that. I only have 9 people here today, so we can talk as much as you like. Ngày hôm nay có 9-10 người, thành mình cứ tha hồ mình nói chuyện. Không ai, we don't have to worry about running out of time, okay? Mình ngày nay rất là thân mật, có một nhóm người nhỏ mình nói chuyện với nhau cho nó tha hồ mà hỏi nó luôn nó tới. Trí huệ là cái gì? Cái chết mà bất đắc kỳ tử như vậy, là nó không tốt. Thường sẽ đọa. Mà cái nguyên nhân nó làm chết mình bất đắc kỳ tử như vậy là người ta đau khổ lắm mới chết như vậy. Chứ không có tự nhiên như vậy được. Tại mình sung sướng là sao mình chết mà. Mình sung sướng mình chết trong bạn bè với có người xung quanh mình.
Thì họ chưa nghĩ họ chết, mà xong họ chết họ cái vương vấn đó hoài, họ bỏ đi không được. Họ còn tức tưởi, có những cái tức tưởi dễ sợ lắm. Nói một câu mê tín có thể mua cái cậu này mua căn nhà này không được tốt. Bây giờ bác tưởng tượng chết trong nhà người chị, bây giờ bác tưởng tượng bây giờ người chị làm gì bây giờ? Dễ sợ, chết một cách bất đắc kỳ từ trong nhà người chị, dễ sợ. Bây giờ hai cái nhà làm gì với hai cái nhà, không phải một nhà mà hai cái nhà luôn nữa. Dễ sợ. It's fascinating. This guy died in his sister's house. He just bought a house himself. And now the sister has to take care of that carpet, which is full of blood. And the brother died in her house in a very bad way. That means that it's no good. The causes of death are no good. The relationship is no good. So now you have two houses to worry about. Who's going to buy the sister's house now, knowing someone just died recently? Would you? Even how cheap it is? You buy and you rent it out, no one will rent it from you. They will not. You know, when you die like that, you typically, your spirits are still around there because you're still upset. You cannot let go. Thường mình chết như vậy, quý vị biết không? Mình chết như vậy, mình thành quỷ. Mình ở cái vùng đó thôi, tại mình bỏ nó không được, mình còn tức quá đi, còn tức tưởi dễ sợ lắm. That's why when you buy houses, when you invest in houses, you have to ask for the history. I think the realtors nowadays have to tell you that somebody just passed away in California. There's a law now. I think maybe they do. They do. I know. And there's a law. So you need to check. They're supposed to reveal that someone just died recently. And so what a lot of realtors nowadays do is they invite some feng shui master to come and go away, spirits. There's a business for that. Yeah. And I'm thinking of opening a branch office in Malibu. That's right. Beverly Hills will be all right. Yeah, Beverly Hills will be better because there's no more old people and the property values are extremely high. Shh. Business plans. Okay, never mind. So the point here is that what is wisdom? Let me ask you, what is wisdom in Buddhism? Cái Phật giáo, bên Phật giáo mình, cái trí huệ là cái gì? Mình mới nói phàm phu là người bị hồ đồ, mình bị mê hoặc, thiếu sáng suốt. Thì bên Phật giáo mình á, cái trí huệ là cái gì? So what is Buddhism in wisdom in Buddhism? What is it? Well, in general, not talking Buddhism, wisdom is the ability to be able to know the right course of action in every circumstance, whatever it is, to be able to find out what it is. Theo cái người Tây phương ta nói cái trí huệ là mình có thể thấy được rõ ràng và bất cứ cái trường hợp nào mình có thể chọn cái con đường đi đúng. He says yes, clarity of mind. She says Buddhism. Okay, what else? The rest of you, what is Buddhism? Buddhism is in Buddhism, wisdom. What is wisdom Buddhism? That is clearly defined. Trong Phật giáo mình, cái trí huệ nó rất rõ ràng. Danny, what is wisdom in Buddhism? Don't talk about that boy. He's dead. What is wisdom in Buddhism? No attachments. Okay, it's a clarity of mind, no attachments. Okay. Cái trong Phật giáo mình trí huệ là không có cái sự chấp trước. Nói cách khác, trí huệ là mình không bị hồ đồ. Vì không bị hồ đồ thì mình mới sáng suốt. Chứ sáng suốt mà một mình nó không có ý nghĩa gì hết đó. Okay. Buddhism defines wisdom in a very precise way, much more so than the Westerners, the Western concept of wisdom. Okay? Western concept of wisdom is clarity of mind, so that you choose the right course of action. Okay? In Buddhism, wisdom is the absence of confusion.
because of the absence of confusion, you always make the right choices and you always have the clarity of mind. However, having a clear mind or making the right choices does not necessarily mean that you are wise. Please be aware of the distinction. Even in the West, even wisdom is even confused with knowledge sometimes. Somebody's Yes, yeah. Or experience. Okay. Experience is more. It's a higher form. It's higher form of experience. Yeah, but Okay. to be really well experienced, you can have more wisdom than people that just Right, have a bunch of knowledge. right. But the point still is that even though you experience, even though you have the knowledge, you're still confused. Remember what we just said. You're very knowledgeable about worldly dharmas does not mean you're not confused. Right, that's right. Thành ra cái Phật giáo mình nói rất rõ ràng, cái Phật giáo mình á, là cái trí huệ là cái sự vắng mặt của cái mê hoặc, sự bị không bị hồ đồ. Tại vì nếu quý vị nói á, óc mình sáng suốt, mình có sự hiểu biết, mình có cái kinh nghiệm đi nữa, mình có sự thông minh đi nữa, thì mình chỉ biết, mình có thông minh, mình hiểu những cái thế gian pháp. Mình mới nói xong cái thế gian pháp, mình hiểu đâu có nghĩa là mình có trí huệ đâu. Mình hiểu, mình giỏi những cái hư mà. Giỏi làm cái gì? Hiểu về cái giả. Đâu có nghĩa là mình hiểu đâu. Đâu có thiệt sự nó đâu có lợi gì đâu. Tại vì quý vị nhớ lại cho coi cái trường hợp cái ông 35 tuổi này á, là đi theo cái giả mà chết trước khi mà trở tay. Đâu có thể gọi là thông minh, đâu có thể nói là giỏi, đâu có thể gọi là có trí huệ được. Okay. So remember the story of this young man who died at the age of 35. He pursued the worldly dharmas and he passed away, confused, before he could do anything, before his plans came through. So in Buddhism, if you want to rise from the ordinary state of human beings, you need to unfold your wisdom. Thành ra Phật giáo nói rất rõ ràng, nếu quý vị mà biết mình còn phàm phu á, mà muốn thoát cái cảnh giới đó, thì phải mở huệ ra. How do you do that? You do that by becoming less and less attached to your worldly pursuits. Quý vị làm sao mở cái trí huệ bây giờ? Mở trí huệ bằng cách là càng ngày càng xả bớt những cái đam mê với những cái thế gian pháp. That's all there is to it. Chỉ cần xả từ từ thôi. Mình bớt từ từ đi. Bớt đam mê, bớt ham muốn. So it's all there is to it. You need to learn to let go of your attachment, like Danny said earlier. You need to let go of your attachment. More, you should have fewer and fewer attachments. Okay? Then your wisdom naturally unfolds. Period. That's all there is to it. Okay? Now, if you're fortunate, nếu quý vị còn hên hơn một tí nữa, then you encounter a teacher, nên quý vị gặp được một người thiện tri thức, who can point out to you which attachments and which particular attachments are holding you back. Nếu quý vị mà có cái phước báu thì quý vị gặp được một cái người thiện tri thức, thì người đó mới chỉ cho quý vị rất cách rõ ràng cái chấp trước mà nó đang kềm hãm quý vị lại bây giờ là cái này đó, cái chỗ này đó. Okay? Notice this morning here we talked about learning the Dharma and the different Dharma doors. The three levels of blessings. Hồi sáng này mình nói có 3 cái loại, nói không rõ ràng để nó được nghĩa ràng chứ giảng nghĩa cho quý vị rõ hơn. Có 3 cái loại phước báo. Okay. Number one, cái phước báo loại phước báo đầu tiên hết đó là mình biết mình đang bị hồ đồ. Number one, the first kind of blessing is that the first level of blessing is that you are aware you are confused. Who has that?
Okay? Thứ nhất hết á, cái phước báo được trình độ thứ nhất hết á, tầng lớp đầu tiên hết á, mình biết mình đang bị hồ đồ. Quý vị không có phước báo, quý vị không biết được. Mình bị mê hoặc. Mình mê hoặc. Okay? Mình phải biết cái đó. If you don't know that you're confused, then you think you're so right. You don't need to make changes. Tại cái phước báo đầu tiên hết là quý vị phải biết rằng mình thiếu sáng suốt. Mình thiếu sáng suốt, mình mới nói là mình phải cần cẩn thận, mình phải đổi cái đường lối của mình. Okay? Tại mình đang thiếu sáng suốt. Tại nếu như quý vị nghĩ quý vị đúng, quý vị không có chịu đổi đâu. Because if you think you're right, you will not change. Ai cũng nghĩ mình đúng hết. Okay. I can assure you, I can look at all of you now, all of you in your eyes, including Danny's eyes. What happened to ước now? And I can assure you, I look at all your eyes and say, you are all thinking you're right, especially Danny. Chắc chắn quý vị người nào cũng nghĩ là mình đúng hết. Tôi với thầy routine. 对，很了不起，对，所以没有感觉到自己应该呢谦虚的去怎么做。Thánh bà nói hay lắm, bà nói là nhất cái người chúng tôi thường là nghĩ là mình rất là thông minh, mình rất là tài ba. Mình quá tài đi, mình quá giỏi đi. Ok? Mình nghĩ mình quá giỏi đi. Thành ra mình không thể nào tin rằng mình đang thiếu sáng suốt. Therefore, is no way for us to believe that we lack clarity of mind. That's the scary part. Therefore, let me tell you, let me remind you, this happens to the most successful of the people you admire. Đây là cái chuyện nó xảy ra cho những người mà quý vị đang khâm phục, những người mà quý vị nghĩ là nổi tiếng, thông minh, giàu có, giàu sang này nào, quý vị đang khâm phục họ. Họ không biết là họ đang bị thiếu sáng suốt. Yeah. Đúng rồi. Bị giỏi quá thành ra bị kẹt, bị hãm hại. Mình tự giam mình lại. Cái người giỏi, người thông minh nó dễ sợ như vậy đó. Nàng cứ mỉm cười hồi. Cái người biết mình thông minh, nhất cái người thông minh đó, là người khác biết mình thông minh nữa. Cái người đó nó bị giam mà không biết. Dễ sợ lắm. Bị giam trong cái thông minh của mình. Okay. Especially smart people. Jin Xiang just said, smart people, especially smart people, they are so attached. And I rephrased it for her. I said that smart people imprison themselves in their smarts and they don't even realize it. They say, I'm so smart. I'm the smartest. Who are you to tell me? It's nothing you know that I don't. There's nothing you know that I cannot figure out for myself. Sounds familiar? Quý vị nhớ chuyện này, cái người Tây phương này, những cái người có trí thức này, họ thông minh lắm, họ học thức rồi thì họ nói là tôi có học thức, tôi có thông minh, có sự hiểu biết, thì tôi chắc chắn rằng không có cái gì mà quý vị biết mà tôi không có thể tự hiểu được, tự khám phá ra được. Đó là mình tự giam mình lại. Mình giam ở trong cái hiểu biết của mình. Nó dễ sợ như vậy đó. And therefore, let me emphasize for you again. Our temple, okay? I don't care what you learn, but the more you learn, the more humble you should become. Thành ra cái chùa mình á, người tu trong chùa mình á, là tôi không cần biết cái vị tu bao lâu, bao nhiêu năm, tôi không cần biết cái vị giỏi chừng nào, giàu chừng nào, thông minh chừng nào. Quý vị mà tu chùa này càng lâu, càng thấy rằng càng ngày mình càng thấy mình càng khiêm tốn. Cái đó là cái huệ đó. Tại mình biết có những cái blind spots, có những cái chỗ mình không thấy được. Nó nhiều lắm.
càng ngày phải biết khiêm tốn. Cái đó là cái huệ, cái đó là cái phước của mình. Mình biết rằng là mình đang mình đang bị thiếu sáng suốt mà mình cũng thấy được. Đó là cái phước đầu tiên. Phước đầu tiên hết. Let me reiterate here for the people who just came recently, especially smart people. Okay, we imprison ourselves in our intelligence, thinking that we know everything. Okay, and therefore, I want to remind you again. It's not false modesty. The wiser you become, the more humble you become. Thành tôi nói cái vị không phải tôi giả đò, làm bộ, làm tịch đó nghe. Cái người mà có trí huệ đó, càng ngày càng có trí huệ thì càng ngày càng khiêm tốn. Ngài không bao giờ nghĩ tôi là pháp sư, tôi là hòa thượng, tôi là thượng tọa, tôi là sư bà, tôi là ni sư này nọ. Cái gì tôi đã qua từng trải qua 50 năm rồi, 40 năm, 30 năm rồi, quý vị đã tu bao nhiêu mà biết gì mà nói cho tôi ha. Tôi đã nuôi biết bao nhiêu cái 3 đời con cháu rồi. Ok, có gì mà tôi không biết được. Cái đó là cái thiếu sáng suốt mới nói những cái lời như vậy đó. I assure you that, I don't care who you are. You may be very old, you may be very experienced, or may be very successful. You cannot afford to tell yourself that I've seen it all. I've learned so much. I've watched things change. I know so much. What do you know? You're only 10 years old. You're only new at this. What do you know? This morning we talked about going to seclusion. And someone asked, so lay people can go into seclusion? I said, no, lay people can go into seclusion. Hồi sáng mình nói chuyện là có một người hỏi là cái người tài gia có vào thất được không? Tôi nói tài gia vào thất được chứ. Tại sao vào được? Tại vì nếu có phước thì vào được thôi chứ cần gì phải tại gia là xuất gia. All you need is blessings. If you have the blessings, you can do anything you want. Okay, and so I keep on laughing at people because I run into this constantly. People saying that what do you know? You knew at this. I've been at this much longer than you have, and there's nothing you know that I don't. They're so wrong. Because in this morning we talked about going to seclusion. How is it some people can go into some seclusion, some people can't? Because it's the prior blessings. And how come that people don't accrue any blessings and yet they can go into seclusion? Because, Yeah, I'm already. Don't need to accrue blessings. They accrued already. Hồi sáng tôi nói mình không có thì giờ tôi nói không kịp, bởi vì cái bác Thân Hương phải chứng minh cho tôi biết là sáng nay mình có nhiều chuyện mà nói không kịp chứ không phải là mình lười mình làm lễ đâu. Là tại sao mình cái người mình nói là sáng người xuất gia là phải làm việc cho chùa cho 3 năm rồi mới có thể vào thất 1 tuần. Ok, thì con ngược lại những người không làm gì hết bỗng nhiên phải ngồi thất được. Tại vì người ta có sẵn phước rồi. Cái vị chỉ nhìn cái vị có thiển cận, cái nhìn nói tôi cái đầu tôi tóc tóc bạc rồi này nọ thì tôi đã 20 năm 30 năm hơn quý vị rồi. Ngược lại tôi nói cái người trẻ nhiều khi người ta trẻ hơn mình những điều người ta đã tu 20-30 kiếp trước mình rồi. Sao quý vị so sánh được? Anh cứ nghĩ mình biết không, cứ mình giỏi không à? Chỉ thấy trước mắt mình không à? Okay, any questions? Okay, so number 1, the lowest form of blessings, significant level of blessings is that you're aware that you're confused. And that's what Jasmine has to work on. Thành ra, tôi nhắc lại quý vị, cái tầng lớp mà phước báo quý vị đầu tiên quan trọng là quý vị
nếu có đủ phước báo sẽ thấy rằng mình thiếu cái sự sáng suốt. Óc mình thiếu sáng suốt. Mình nghĩ mình giỏi. Nó dễ sợ như vậy đó. Mình phải thấy được cái đó mới gọi là có phước. So the first level of blessings, significant level of blessings is that you become humble. You're aware that the fact that you think you're smart. You don't realize you're confused. Okay. Anyone thinks has that kind of blessing? Ai nghĩ của mình có đủ cái phước đó? Không ai có hết. I give you a funny story. There's a Vietnamese lady who came a month ago and very sharp, very smart, and very sure herself. Within a month later, she realized that she's confused. That's how blessed she is. It's incredible. The turnaround is incredible. He said, I want to learn. You know what she wants to do? Cái chuyện lạ, cái vị không biết, kể cái vị nghe cái chuyện này. Cả tháng rồi có một cái cô mới tới chùa đó, người Việt Nam tới, giỏi, thông minh lắm, rất là thông minh, rất là giỏi, rất là tự tin, tại vì rất thành công rất trong chuyện công việc làm rất thành công. Tới nói là tu gì, tôi đã cần tu. Sau một tháng sau tới chơi vậy thôi, sau một tháng sau quyết định tu. Ok, nói là đây có nhiều cái mà tôi phải cần tu. Tôi ngờ tôi phải cần tu, có nhiều cái tôi phải cần làm. Cái phần rất quan trọng. Biết muốn làm gì không? Muốn làm gì? Jasmine, what do you think she wants to do? She wants to do two things. Muốn làm hai chuyện thôi. Hai chuyện gì biết không? Cái người có phước nó dễ sợ lắm. Hả? Very good. Vãng sanh. Rebirth. She wants to do two things. Number one, rebirth. Actually, number two, rebirth. Thứ nhì là vãng sanh. Thứ nhất là gì biết không? Hả? He says, I want to learn the Dharma so that I can cultivate. Bà này không muốn tu. She doesn't want to cultivate. Sounds familiar? You're too busy. Cái gì bận rồi, có thời giờ đâu mà tu. Thứ nhất là gì? So number two, that she wants the two things important to her. After 1 month, she realizes only two things that she wants to do. Number two is rebirth to the Pureland. Not rebirth to the Pureland. It's very precise. I'm so impressed. And number one is what? Thứ nhất là gì? Cái việc gì không? She said, find a good no advisor. Not quite. She says, Jasmine, what do you think she says? She says, I want blessings. Tôi muốn phước. Dễ sợ không? Cái phước là cái bước đầu tiên của tất cả những cái gì quý vị có thể có được. Nếu nó tốt có thể xảy ra quý vị, nó bắt đầu với cái phước. Đừng có đòi tốt. Đòi phước là cái tốt nó sẽ tới. Blessings is the starting point of everything that is good that could happen to you. So do not ask for good things to happen to you. Just ask for blessings. Good things will happen to you. Does it make sense, Danny? This is what the Chinese understand. This is what the Caucasian don't understand. Caucasians say, I figure it out. I figure it out. The Chinese is much smarter. The Chinese says, let me plant my blessings. But what the Chinese have wrong is that they plant the wrong kind of blessings. Cái người Trung Hoa người ta có cái truyền thống rất là hay. Họ chú trọng tạo phước. Ok, họ tạo rất nhiều phước. Họ tôi vào chùa họ lo tạo phước không à. Nhưng cái khổ người Trung Hoa có trật ở chỗ này à. Họ tạo cái phước trật.
Yes. Well, I'm not overwhelmed with the Chinese brilliance and their wonderful way of living and everything. It's leaving me cold. And the more I learn about China and what's happening now. But, you're talking about traditional China, aren't you? You're not talking about the way it is now. You can't be talking about that they're so smart and we're so stupid. I don't buy it. So you disapprove of the way they handle Ai Weiwei? The Chinese artist, Ai Weiwei, put him in the house arrest because he voiced his voice. He criticized the government. I don't know much about him. I haven't given him any thought, but I would think I wouldn't be impressed favorably by them doing that. You know, I'm not favorably impressed with them taking all the farmers' land. No, I'm not talking about the Chinese government or China as a country. No, the Chinese, when I mention Chinese, don't get me wrong. The Chinese is wide. The Chinese in Vietnam, the Chinese in Taiwan, the Chinese in mainland China, the Chinese in Malaysia, the Chinese in San Diego. Okay, they're everywhere. Almost like a Vietnamese. I'm kidding. Yeah, because the Vietnamese multiply like rabbits too. No, I'm kidding. No, what I mean is the Chinese culture in general, the tradition, the traditional Chinese culture, is inherent in their blood. They may be wrong a lot of things. One thing they're very right about is that they understand the importance of planting blessings. Okay, it's in the subconscious of the people. Yes, Okay. it's a culture. It's so that if you're like that, then you pass it on to your children. This is what's so interesting. So it's like a family tradition. You know, they bring the children to the temple and they offer, and they say, "Well, master, red envelope." Okay, they make an offering. The children say, "Oh, that's what I'm supposed to do." That's what they keep on doing. Unfortunately, when they do that, they don't understand why they do it. They should be doing that. And that's what I mean by confusion. They plant the wrong kind of blessings. That's why you have a lot of rich Chinese, but not very wise Chinese. Nên tại họ trồng cái phước trật á, thành ra người truyền thống người Trung Hoa người trồng phước rất là nhiều, đều trồng cái phước trật, thành ra cái kết quả là họ có rất nhiều người Trung Hoa rất là giàu có sang trọng. Đều cái khổ đó, họ giàu họ thiếu sự sáng suốt. Okay, you have to plant the right kind of blessings. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so the first level of blessings is this is me. I mean, it's not written anywhere. Ngày hôm nay là nội hứng nói chuyện về phước, báo cái gì cho vui vậy thôi. Tại vì không có sách nào nói như vậy hết đó. Tôi nghĩ cách suy nghĩ tôi như vậy. And then what's the second level of blessing? Cái tầng thứ nhì của cái phước là cái gì? Ai biết? Làm công đức, như là sau khi làm công đức rồi có phước rồi đó, thì mình có phước rồi thì mình có cái loại phước thứ nhì nữa mình mới tới được cái trình độ thứ nhì. Là cái gì? Trình độ thứ nhì là mình biết rằng cần có cái pháp để mà giải thoát. Mình biết á, mình bị thiếu sáng suốt thì có cái pháp để giúp mình giải thoát được. Mình tìm được cái pháp để đắc mình giải thoát, mình không bị thiếu sáng suốt nữa. Chứ biết mình thiếu sáng suốt chưa đủ, phải có tìm cái pháp để mở cái huệ mình. Định huệ. Okay? So, second level of blessings is that you encounter the Dharma that will unfold your wisdom. Will make you unconfused. Okay? Be careful about that. You may be aware that
you are confused. Chẳng hạn như quý vị có đủ phước để mình biết rằng mình phải cần tu. Okay? But you don't have the right kind of blessings. You will encounter the Dharma that point you in the wrong direction. Thành ra nếu quý vị biết rằng mình mình thiếu sáng suốt mà gặp cái pháp trật đi nữa, okay, thì mình còn không mở được cái huệ. Mình vẫn bị thiếu sáng suốt như thường. So the point here is that I'm not talking about your being wise. I'm not talking about that you have the blessings to believe, meet and believe in something that will unfold your wisdom down the road. Cái phước thứ nhì tôi nói tới là quý vị có đủ cái phước để mà gặp được mấy cái pháp mà có thể giúp quý vị mở được cái huệ quý vị. Ok? Không dễ, rất là cực kỳ khó. Tại vì có nhiều người nghĩ mình gặp được cái pháp thì cái pháp nó trật, mà cứ tin vào cái đó, như chẳng hạn tin vào tà ma ngoại đạo. Okay. So remember, there's lots of people who are aware that they're confused and they seek a way to unconfuse themselves, and they happen to believe in deviant dharmas, they believe in improper dharmas. Yeah, they go for spiritual penetration and kind of thing, and quick fixes. Okay, so that's a second level of blessings. Cái đó là cái tầng lớp, cái trình độ mà phước báo thứ nhì, là quý vị gặp được một cái pháp giải thoát, giúp quý vị mở được cái huệ chân chính. Okay. What's the third level of blessing? Cái trình độ thứ ba là gì? Now, third level of blessings is that you meet a good knowing advisor. Là quý vị gặp được với người thiện tri thức. Tại cái người thiện tri thức á, là cái người sẽ giúp quý vị mở cái huệ, quý vị lẹ hơn là quý vị có thể tự mở lấy. The third level is you need meet with a good knowing advisor. Why is it important? Because this good knowing advisor can help you unfold your wisdom a lot quicker than you were to do it by yourself. You will. If you encounter the right Dharma, you will unfold your wisdom. There's no two ways about it. Unfortunately, it might take a long time. Nếu quý vị thực sự mà gặp được cái đại pháp rồi thì chắc chắn quý vị sẽ mở được cái huệ. Cái khổ là nó có thể lâu mới mở được cái huệ. Cái người thiện tri thức, cái công việc người thiện tri thức ấy, là giúp quý vị mở cái huệ lẹ hơn. Ok, may mình nói tầm bậy xong bây giờ tới rồi sao hết. Okay, so because of that, then the ordinary people can unfold the wisdom. And then if you unfold your transcendental wisdom, you will never become ordinary people, will never become confused again. Tại vì cái quan trọng chỗ này, nếu quý vị người phàm phu mà mở được cái huệ quý vị chân chính thì quý vị sẽ không bao giờ trở lại làm người phàm phu nữa. Thành cái trí huệ nó rất quan trọng. Quý vị mà chưa mở được cái huệ thì sẽ làm người sẽ bị hồ đồ hoài. It's very important because if you can unfold your wisdom, then you will never become an ordinary person again. Okay? That's critical because if you're still an ordinary person, you will not be able to get out of it. All right. And that's what is meant by the first bullet here. It says, you are not the same nature anymore. You no longer ordinary. Thành ra cái phần này nói phần cái dị sinh, cái dị sinh này có nghĩa là quý vị khi một quý vị mà mở được cái huệ mình rồi, gọi là dị sinh, có nghĩa là quý vị không thể còn cái tính cái thể tính mình nó không giống người phàm phu nữa. Mình thoát được rồi.
cái thể tính mình nó đổi rồi, nó không thể nào bị kẹt lại như lúc trước nữa. Okay, this is very important because if you are able to unfold your wisdom, then you are no longer confused. Okay, you in future lifetimes you can never be confused again. Cái đó rất quan trọng. Tại vì mình sống đời đời kiếp kiếp mà quý vị mà vẫn còn thiếu, vẫn còn cái vô minh, nó bị vô minh nó che lấp ấy, thì quý vị đời đời kiếp kiếp sẽ là bị vô minh. Còn nếu mở được cái trí huệ thì đời đời kiếp kiếp sẽ tự nhiên sẽ mở được trí huệ. Nó quan trọng như vậy nữa. Ok? Cái đó là cái quan trọng mình cần phải làm, chứ không phải đi lo đeo đuổi chuyện tầm bậy không à, lo chuyện tiền bạc danh vọng không, rồi cuối cùng mình chết mình chả đem được gì hết. This is very important for you to understand that if you put emphasis on unfolding your wisdom, so that in the future lifetimes you are no longer confused, regardless. Okay. Then is worthwhile. Your time on this and in your body is worthwhile. Because if you don't unfold your wisdom, you take on the next body, you confuse, you are just as confused again. And it's not going to help. Okay? There's no escape for you. Whereas if this lifetime you were to devote your effort and energies on trying to unfold your wisdom, then if you succeed in doing that in the future, you are no longer confused ever. You don't regress anymore. It is so important. Yes. How do you know when your wisdom is open? So that you can relax the next life. Hỏi làm sao chừng nào mình biết là cái trí huệ mình mở ra để mình có thể thông thả, mình không cần phải gấp rút nữa. Reasonable question, I guess. How do you know? You know when someone certifies you. Quý vị biết khi nào có người chứng nhận quý vị đã mở huệ rồi. Phải cần có người thiền tri thức chứng nhận cho mình đã mở được cái huệ rồi. Chứ không thể nào mình tự nói mình mở huệ rồi. They don't say cái người mà bởi vì cái người mà có mở trí huệ rồi là được mình biết mở trí huệ rồi, tại vì có người thiền tri thức chứng nhận. The reason you wise, you know you have wisdom is because you met a good know advisor who certified that you have wisdom. Vậy hả? Không, tôi cũng vậy chứ họ gì? Tôi cũng vậy chứ đâu có họ gì nữa. She says then I know a lot of people, many people who recite the sutras and recite the Buddha's name. They saw a Buddha appear or saw a Bodhisattva appear, and they think they opened the wisdom. So I now realize they're confused. What do you mean? I said. That's why I saw too myself. I thought I was wise myself as well. Yes. Is there any relationship with the level, like arhat, or if you are arhat, even the first level are you? Yeah, that's the first level. If you want to have the first real level wisdom is first stage arhatship. Before that, it doesn't count. Okay. Cái câu hỏi là cái sự liên quan chỗ nào? Liên quan là nói là cái trình độ mà cái trí huệ này là quý vị phải đắc tới sơ quả La Hán. Còn trước khi mà tới sơ quả La Hán, quý vị vẫn bị là phàm phu thôi, chẳng nhầm vậy. Yes. Yes.
You can get sidetracked, but you will never retreat to ordinary people again. Ever. Never. Yes. Related to the arhat, does animal as arhat or arhat is always at least human being in the earth? Arhat is always above human beings. They would never go back to ordinary people again. Never. Meaning that they will their attainment, the future attainment, every time they're born, the final attainment is never lower than an arhat. This is what is meant by non-regression. If we're born, we're confused like hell, but then eventually we meet someone, we have the blessings. See, what it means is that cái sự khác biệt như vậy này là nếu quý vị mà đắc được cái sơ quả A-la-hán á, ít nhất sơ quả A-la-hán á, thì quý vị sẽ không bao giờ bị hồ đồ nữa. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là mỗi lần quý vị sinh ra để quý vị đủ cái phước để mà tu, để đắc tới được ít nhất là sơ quả A-la-hán nữa. Phước nó quan trọng lắm. Thành mình không thể nào mà thấp hơn. Lúc đó mình giàu quá đi. Thành đời kiếp là mình giàu như vậy, không thể nào mình thấp hơn cái sơ quả A-la-hán ấy. Cái gì bây giờ lo chuyện giàu, lo bao nhiêu triệu, bao nhiêu tỷ trong nhà băng không à. Ok. Kiếp sau là không biết bao nhiêu, mình không biết được. Kiếp nào mình lo kiếp này cái đã, kiếp sau là nghèo là mình cũng chịu thôi. Okay. What happened is, let me stress to you this. For worldly people, you gauge you peg your success on the amount of money. That's it. Most people, they peg their success on the amount of money you have in the bank account. They say, I'm a millionaire, I'm a billionaire. And we look up the billionaire, oh, wow, this is beautiful. Okay? But there's no guarantee what's going to happen to you after in the next lifetime. You could be very poor next lifetime or fall to the health next lifetime. Okay? Whereas if you cultivate and you attain at least first stage arhatship, and in the future, okay, each and every single lifetime, you will be at least first stage arhatship. That's how blessed you are. No one can take it away from you. No one. So Jasmine goes around, invests and makes investments so that she becomes a wealthy person again. And then next lifetime, worry about next lifetime. See? I deal with the things I understand right now. It's reasonable. It is reasonable, but it's short-sighted because you're only dealing with one lifespan, this short. Okay? You're making the wrong investments. You're choosing the wrong path. Okay? Any questions here? Có ai thắc mắc gì không? Đúng. Kiến hoặc. So first stage arhatship, you get rid of your view delusions. That's what it's called wisdom, because you no longer are confused by your view delusions. Cái sơ quả La-hán là nó quan trọng tại vì gọi là sơ quả, gọi là thánh quả, hoặc là gọi là có hề là tại vì người sơ quả La-hán đã chặt được, cắt đứt được những cái kiến hoặc, và sẽ luôn luôn cắt được cái kiến hoặc đó mỗi lần mà sinh ra. Sướng không? Giàu dễ sợ không? And this is why when we cultivate, we emphasize accruing blessings, not money. So when you have money, you give it to the temple, and I accrue money, and you accrue blessings. Bảy lần sanh tứ quả tự động. Cái sơ quả nó dễ sợ lắm. Một khi mà vào sơ quả một cái rồi là mình không thể nào mà thụt lùi, mà mình tự động mình sẽ động, mình sẽ tiến bộ. Tự động mình sẽ tứ quả, không cách nào mình chạy đâu được hết đó. Phước dễ sợ như vậy đó. Kinh hoàng. Cái gì không hiểu được cái sự quan trọng của sơ quả A-la-hán. Chắc chắn mình thành tứ quả. Không cách nào mình không thành được hết.
Mình chỉ cần sinh 7 lần nữa là mình sẽ thành tứ quả A-la-hán tự động. Phước nó dễ sợ, thành phước nó khó như vậy. See, Jasmine, let me elaborate because for our English-speaking people here, that if you become first stage arhatship, you are guaranteed that in 7 more lifetimes you become a fourth stage arhat. No more worries. You guaranteed. Okay? That's how incredibly blessed you are. Tell Ru Ching that so that she gets excited. Yes. Yes. Is that faster than progressing in the Pure Land? No, it's not faster at all. It is. It is. If you go to Pure Land, it will be faster for you to reach fourth stage arhatship in Pure Land. Why is that? Cái câu hỏi hả? There's no diversions. Nothing to do with that. Yeah. You're distracted all the times. In the Tsar world, you're distracted all the time. In the Pure Land, you helped in your cultivation all the time. And this is, we're talking, there's some new people joining the lecture here, so I want to include them a little bit in the lecture. The point of the reason that the people choose to cultivate is because they want to take control of their life. Cái lý do có nhiều người mới tới nên là tôi mới nói lại cho họ để giảng nghĩa cho họ biết là cái lý do mà người ta muốn tu, chúng sanh muốn tu là tại vì họ muốn có sự tự chủ. Okay? And in Buddhism, the real measure, the first real measure of self-control, self-determination is not to become an American citizen. Tại vì trong cái Phật giáo, cái sự tự chủ là không phải mình thành công dân Mỹ. See, the Bhikshuni says, "What? I'm Vietnamese." He says, "What Dharma is he speaking about now?" It's about becoming. It's about unfolding your wisdom, so that you know what to do, and you will always know what to do in the future lifetimes. Thì tại vì bên cái Phật giáo mình muốn mình chú trọng cái chuyện mở trí huệ, để mình mở trí huệ, để khi mình mở trí huệ chân chính rồi thì những cái kiếp sau đó mình sẽ chắc chắn mình sẽ không bị thiếu sáng suốt nữa. Thành cái trong cái Phật giáo cái trí huệ nó quan trọng hơn. So that's why in Buddhism wisdom we put a lot of emphasis on wisdom. All right, any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. Khác nhau.
The question she has is Shouji is given a prediction. What's the difference between that and certifying to a certain position? Chân Wei, certified to position. Chân Wei. Let me explain to you, those who don't know what the question means. In Buddhism, there is tradition where the Buddhas would give you prediction of Buddhahood. They say, in the future, you become a Buddha. A long time down the road, you become a Buddha. It's called a giving prediction. Chẩn phổ 不是整供，是整phổ. It's very precise. In Vaishnava time, so and so, you become a Buddha. Cái thọ ký, cái vị người không biết, thọ ký trong cái truyền thống Phật giáo có những Đức Phật ta thọ ký cho những vị Bồ Tát, những người tu hành, nói là trong tương lai ông sẽ thành, bà sẽ thành một cái người Phật, vị Phật có tên gì đó, đó gọi là thọ ký. The second one is the certifying to the position. Cái thứ nhì là chứng nhận cái vị. Okay, it usually refers to it's a low level of prediction where you certify that a certain person has attained a certain level of attainment. Thành cái chứng vị là nó khác, cái thọ ký ở chỗ là nó chứng nhận một cái người mà có trí thức, người có người thiện trí thức, đã chứng nhận là quý vị đã đạt được cái trình độ nào đó. Thì tại vì sao như vậy? Tại cái người thiện trí thức có sự được cái nhìn, hiểu biết, được thấy rằng quý vị đã đắc được cái cảnh giới đó. Thì họ chứng nhận giùm cho chúng ta, để giúp chúng ta để làm gì? Để giúp chúng ta tiếp tục tu đúng đường. This is an important concept. Cái câu hỏi nó quan trọng tại vì như vậy này. Because the good knowing advisors, những cái vị mà thiện tri thức đó, they are in the business of guiding you in your practice. Just like in the real world where you have a boss, your mentor, he wants to help you progress in your career development. That's why you get a mentor. That's what good know advisors are supposed to do in Buddhism. Thành ra cái quan niệm mà chứng vị nó quan trọng, tại vì cái người thiện tri thức người ta muốn hướng dẫn cho người học trò để người ta tiến bộ từ từ, tiến bộ đều. Giống như trong cái thế gian pháp những cái người mà lãnh đạo của mình muốn đào tạo nhân tài, thành phải dẫn cho họ đi từng bước để họ tiến bộ, để họ có thể thăng chức. Okay? And this is one of the things that people don't people ask about. How do you find a good teacher, good knowing advisors? Thành người ta thường hỏi làm sao quý vị nhận được người thiện tri thức. Okay, cái người mà quý vị mà gặp được người thiện tri thức là cái người đó như chẳng hạn như tôi không biết thiện thức, tôi không biết sao nhận được người thiện tri thức. Tôi có thể nói rằng cái vị rằng ông thầy tôi là người thiện tri thức. I don't know about good know advisors. Okay, I do know that my teacher is a good know advisor. Master Shen Hoa.
Because he dares point out to us where we are. He says, for example, my disciple who has been bowing the one steps, one bow for 2.5 years now, he made it to San Francisco and he had a big head because he realized he became enlightened.覺悟了，對。对。After 2.5 years of bowing on the outside. Chẳng như Ngài Tiến Hóa Ngài nói rằng là đệ tử của tôi đó, tôi sai nó đi Tam Bộ Nhất Bái 2 năm rưỡi rồi, thì nó lại mỗi ngày nó lại ngoài trời á, nó đi bộ, nó lại xong 2 năm rưỡi xong nó tới cái thành phố San Francisco, cái nó nổi ngạo lên, nó nói tôi đã giác ngộ rồi, mà tại sao không ai tới đón tôi hết. He says he became arrogant. He says, I became enlightened. People should be jumping up and down and stringing banners and having balloons and welcome me to San Francisco. How come there's no one here? Because it's a big thing to be enlightened. Ngài Tiến Hóa, Ngài thấy cười, Ngài nói đệ tử tôi nó tới San Francisco một cái thì nó biết là nó giác ngộ rồi, nó mới nói giác ngộ chừng đại sự. Thành ra lúc mà người ta tôi đã giác ngộ như vậy, tại sao người ta không chịu dâng hoa, dâng đèn, dâng cờ để mà hoan nghênh tôi tới cái thành phố này? Chuyện đại sự mà. I give you the example, tôi cho quý vị để cái ví dụ đó, để cho quý vị thấy á, là Ngài ngay những người giác ngộ rồi Ngài cũng dạy tiếp nữa để cho giác ngộ trình độ nó cao hơn nữa. So to give you the example of this person becoming enlightened and Master Shin, this is meaning first ground Bodhisattva, and then Master Shin recognizes him and tells him about it so that he can guide him to attain high level of enlightenment. That's how you recognize good no advisor. He says, yeah, oh boy, if you can recognize first ground Bodhisattva, wow, then he's much higher than first ground Bodhisattva. Tôi mách lẹo cho quý vị biết á, là trong nghề như vậy là cái Ngài Tiến Hóa, Ngài dám nói để đệ tử của Ngài là giác ngộ rồi, có nghĩa là đắc được sơ địa rồi, dám nói ra để cho dạy cho nó, để hướng dẫn cho nó, để nó tu để nó cao hơn một tí nữa. Cái người giác ngộ Ngài còn dẫn đến để nó đắc được cái giác ngộ trình độ cao hơn nữa. Còn những người thầy khác nó con nó co, không dám đụng tới cái vị người ta. Let me contrast it with the typical teacher, okay? Who, when you ask them about Dharma, they dance around the issue, they tiptoe around you, don't even dare where you are, don't dare tell you where you are, because they can recognize where you are. If they cannot recognize where you are, they cannot lead you to where you should be going next.
Thành ra cái vị phải nhận ra cái bằng một cách nhận ra người thiện tri thức mà trình độ cao đó là người ta dám nói cái trình độ của người học trò của họ. Tại vì nếu như người thầy mà không nhận được cái trình độ người học trò, ok, thì làm sao mà hướng dẫn người học trò để thăng được? Cứ nói quanh nó co hoài à, cứ nói này nọ không, nói quanh nó co, không biết cái này. Thành ra cái hồi nãy sư cô hỏi cái chứng vị nó rất quan trọng. Cái người thiện tri thức phải chứng vị cho người học trò mới gọi là thiện tri thức. So let me tell you, let me remind you again. Hey little boy, let me remind you again that today I just brought up one aspect of the good no advisor no one dares talk about yet. One of the way you recognize that someone is a good no advisor is that he or she will certify where you are. Okay. Any questions? Ai kiên thắc mắc gì không? So, by the way, because of the question, I just thought now retreating here on the second bullet, cái phần thứ nhì là cái niệm bất thối. It's a level of enlightened people. Cái niệm bất thối này là cái trình độ của những người giác ngộ rồi. Okay. Meaning that this is very important. This is very important. Cái trình độ giác ngộ rất quan trọng. Okay? Because every time you're born, okay, you get a different body. You die, then you get a different body. Okay? That's how ordinary people. Cái người phàm phu khi mà chết á, thì sẽ lấy một cái thân khác. Okay? Cái người mà giác ngộ đó, ok, cái thân của người giác ngộ đó không bao giờ đổi hết. Hay không? Sơ địa. For ordinary people like us, every time we die, we go through a 49-day process. The typical person goes through a 49-day process. And then they get a new body. Okay. Cái người phàm phu như chúng ta, thường khi mà chúng ta chết á, thì chúng ta vào cái trung ống thân 49 ngày. Xong rồi chúng ta sau 49 ngày mình lấy một cái thân khác. Okay? And the problem with that is that the next body we get, we don't know what it is. Okay? Cái khổ là vậy, là cái thân sau này cái vị có đó thì mình không biết cái thân nó sẽ ra sao. You could be a person again, quý vị có thể thành một người lại. You could go to join Charlie there on the aisle there. Quý vị có thể, Charlie is a dog right there. Quý vị có thể lấy cái thân con chó đang nằm trong đây nữa. Okay? Or you could become a ghost, hoặc quý vị thành con quỷ. Okay? Or you could become a monk. Hoặc quý vị có thể thành một người xuất gia. It's not bad, trust me. Okay. If you become enlightened, nếu quý vị mà giác ngộ được rồi, okay, cái thân sau này quý vị đó, the next body you get is the same as the body you have, right? It will never change. Cái thân quý vị có nó không bao giờ nó đổi hết. I mean, it's the same. Looks the same. Same human being body. I thought you guys might be curious.
So, for example, if the dog becomes enlightened, what happens? You are a dog forever? Or if Jasmine becomes enlightened, she become a woman forever? Does it look like Jasmine like that in the back? Tôi nghĩ quý vị sẽ thắc mắc ngay lập tức, tại vì khi mà chẳng hạn như nếu nói như vậy có nghĩa là con chó mà nó giác ngộ nó bao giờ nó cũng thành con chó hả? Hoặc là Jasmine giác ngộ, Jasmine buổi nào cũng thành người đàn bà hả? What does it mean? Go ahead and translate. So what does it mean? Yes. It probably means you keep on being a person again. Tex is so attached to being human. It's nothing great about being human, my friend. I'd rather be a god, you ask me. It's a lot more blissful. I don't want to be. Yes. Well, you mean the same body as the Dharma body? That's right. He's such a smart boy, even though he doesn't go to the temple. Pháp thân. Cái pháp thân nó không bao giờ nó đổi hết. Cái đó là cái thường trực. Không bao giờ nó đổi hết. Mình đắc được, mình đạt một cái mà nó vĩnh viễn, không bao giờ nó đổi. Go ahead and translate. Yes? So you're saying that if I don't become an arhat, whatever Dharma body I have will disintegrate at the end of my life. What you're saying? You're What? implying that, right? Yeah, it disintegrates. Whatever body you have here will return to ashes, return to dust. You're talking about the Dharma body. The Dharma body never changes. Yeah. The question, what is the Dharma body? It's one of the three bodies you have when you become enlightened. You cannot have a Dharma body until you become enlightened. You get a Dharma body because you put an end to ignorance. You cannot have a Dharma body until you are no longer ignorant. It is very important. Our hearts are so stupid, they cannot possibly have Dharma bodies. So this is for Bodhisattva and upward. It's not for arhat. Our hearts too low, way too low. Yeah. Yeah. Nowhere near. Our hearts are too confused. The Bodhisattva looks at our hearts and says, "You guys are so stupid." Go ahead. Go ahead. Okay, so for us ordinary people, we die and we keep on exchanging bodies. Thành ra cái người phàm phu là cứ chết rồi đổi thân hoài. This is what is called Buddhism of reincarnation. Bởi vậy trong Phật giáo mới có cái quan niệm gọi là cái luân hồi như vậy đó. Là mình cứ chết mình cứ đổi thân hoài. This we revolve in the wheel constantly. Okay?
Phật tính đó nó không có thay đổi. Rồi sao? Nhưng mà con muốn hỏi giữa hai cái đó, cái mà thầy nói cái người giác ngộ rồi đó là nó không có bao giờ nó thay đổi cái thân, mà thân đây là pháp thân. Pháp thân đó hồi nãy con hỏi bà thầy cái pháp thân là Phật tính này đó, pháp thân là Phật tính. Nhưng mà con thấy ở trong nói là cái con chó các loài nó vẫn có Phật tính của nó. Phật tính thì cái tính chất của nó là nó không có thay đổi. Thì sao nữa? Dù là nó luân hồi như vậy nhưng mà vẫn cái Phật tính đó, nó vẫn có còn ngoài Phật tính nó không thay đổi. Nó khác nhau cái gì mà người giác ngộ hồi nãy thầy nói là cái thân không. Thì nó có Phật tính nhưng cái Phật tính nó chưa thành thục bằng cái người kia, cái người Bồ Tát thôi. Cái pháp thân là cái Phật tính, nhưng để cái Phật tính của cái người Bồ Tát đó, lúc mà tới cái trình độ Bồ Tát đó, là nó đã thành thục rồi. Còn cái Phật tính của cái con chó nó chưa thành thục. Thành thể nói cái Phật tính con chó là bất cấu bất tịnh được. Cái Phật tính của ngài Bồ Tát là bất cấu bất tịnh. Còn Phật tính con chó là co cấu bất tịnh, loài sân ngầu mới gọi là cái thân con chó. Okay. She asked a question about the Heart Sutra. The Heart Sutra, it says it's not pure, not defiled, not big or small. So that refers to the Buddha nature. So what happens if everyone has the Buddha nature? Then the dog should have the same body as everyone else. Says no, you're wrong. The Buddha nature is the same in all of us. Okay, it is inherent in all of us. However, it's at different stages of the nature, meaning a stage of development. The stage of a Buddha nature in a dog is very confused, whereas the state of the Buddha nature in a Bodhisattva is very advanced. Okay? It all pertains to Buddha nature at different levels of confusion. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So let's say that an arhat after the death, can that arhat become a lower realm like an animal or ghost? No, they can't. They can by choice, but not involuntarily. So what if by accident it kills some it have a big crime, like killing someone? Okay. Can that arhat have killed and then because of that it goes down? No. The question. Go ahead and translate the question. This is an important question. Yeah. Can an arhat become at the next life become an animal or the lower realm or not? Can arhat become like animal or ghost or hell? And if that arhat commit a crime, then can it fall? 那他的问题是说，如果像一个阿罗汉，他又造了一些罪业的话，他会不会堕落到畜生道或者是恶鬼或者是地狱？ Câu hỏi là A-la-hán kiếp sau có thể đọa xuống làm súc sanh địa ngục được không?
Tôi nói không được, nói giờ lỡ trường hợp mà A La Hán mà tạo cái nghiệp chẳng đi tạo nghiệp sát sanh, giết cha giết mẹ giết tôn trưởng này nọ thì sao? What do you think? You smart people, wise people, what do you think? Cái vị nghĩ sao? You have to understand. Those of you who don't understand, those of you who are new to us, let me explain to you why. You see, this guy came to the temple about 4 years ago. He doesn't care less about arhatship. Cái ông này là ông tới chùa này 4 năm rồi. Okay? 4 năm trước mà ông tới thì ông không cần biết A-la-hán là cái gì hết. Okay? After 4 years now, he's graduated. He says, I want to know more. I mean, I want to understand more about arhatship. Sau 4 năm ông đổi ý, nói bây giờ cái A-la-hán quan trọng, ông muốn hiểu về A-la-hán hơn. Okay. Since you asked a question, I have to answer you because typically when you ask questions, people are not going to be able to answer you because the question is very hard. It's very difficult to answer. Here's the problem. Okay, if you read the books, there's no answer for his question. Quý vị nhớ như vậy này. Cái câu hỏi này khó trả lời lắm, tại vì nếu như quý vị đọc sách, không có sách nào trả lời câu hỏi như vậy. Tại không ai hỏi những câu hỏi mà ngu ngốc như vậy hết. Because no one ever asks this kind of stupid question. Yeah, you see, now everyone now wants to talk. Yes, go ahead and translate. Okay, because if you really know about Buddhism, you wouldn't ask this stupid question. Nếu quý vị thực sự mà hiểu Phật giáo, không bao giờ hỏi câu hỏi mà ngốc như vậy hết á. Hang on. It's okay. Be patient. Let me have my fun. Hỏi tầm bậy. ai mà dám trả lời điều tôi hỏi tầm bậy mới trả lời không được. Hỏi đàng hoàng trả lời dễ lắm. Vì hỏi đàng hoàng nói là A-la-hán gì thì ai cũng nói được, tại vì trong sách á nói A-la-hán như vậy. Còn hỏi A-la-hán xong đi giết người tôi được. Ngôi sách nói. You don't understand how difficult the question is. It's so humorous. Because if you ask them, if the smart people would ask the reasonable people, the non-stupid people would ask the question and say, what is an arhat? Then you can look at the book and say, an arhat is like this. Because there's a lot of books to describe what an arhat is. Go ahead and translate. Now Danny is confused. Chân bần的问题。Okay, because no, if you ask the right question, the reasonable question is, what is an arhat? Then the books, you can look up the definition in all the books. It says an arhat is this and this and this. But there's no books would have. I can guarantee you can go to all the books you can find. It would be you cannot find any questions that if you become an arhat and you kill someone, what happens? Because the question is too stupid. No one would ever ask a stupid question like that. That's why there's no possible answer for it. Go ahead.
Okay? And that's why the question is so difficult to answer. Vì vậy những cái câu hỏi nó mới khó trả lời. Okay? The answer is that once you become an arhat, you will never commit a killing offense again. You have the wisdom. You create killing offenses because you're stupid. You're an arhat, you have the wisdom, you will never commit a killing offense again. Thành câu trả lời là như hồi nãy sư cô nói đó, là câu hỏi nó vô duyên đãng xẹt. Tại sao? Tại vì cái người A La Hán là người mở trí huệ rồi, sao mà có thể giết được nữa? Thành sao mà trả lời được bây giờ? Thành không ai hỏi những câu hỏi mà ngốc như vậy được hết. Có học trò tôi mới hỏi được thôi. And that's why these are the most dangerous questions in the Dharma lecture. If people have the right to ask. Not funny, huh? Okay. So let's say we have an arhat and two persons, and one person wants to kill the other person. Okay. So being an arhat, should you intervene and say, okay, kill me? Okay. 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 Now he wants to ask a smart question. Bây giờ ông khôn hơn rồi. Bây giờ hỏi câu hỏi không thông minh hơn một tí. Hỏi xe xé rồi. Đó. Okay. Yeah, go ahead. Quickly. I'm running out of time. No, go ahead and translate so that they follow the chain of thoughts, so they can think themselves, because I want the Chinese to think as well. Okay, now it's not a stupid question. Mình công nhận câu hỏi này không phải cái câu hỏi dốt. Okay, so he made some improvement over it, very quickly. Okay, that's very good. Okay, what do you think? This is even a harder question. And this is what happens when you explain the Dharma to educated people. They say, I'm a rational person. You need to present information in a way that makes sense to me, that relates to my frame of reference, my points of reference. Okay, so it's a valid question. That's something that, unfortunately, that the Chinese rarely ask. Only the Caucasian would ask, or the modern people would ask. This is why we need to explain the Dharma for modern people. Okay, so what do you think? Cái vị nghĩ sao? Yes. I don't think that the answer is fixed to that question. I think it depends on the spiritual penetration to the arhat. He might feel that it's actually better for the person to get killed, and that it clears up karma or something. And then he might feel, well, I have to do it, and take the blame on myself. I'll let him kill me. Or he has to jump in and kill the guy, or restrain the guy that's trying to do the killing. You know too much. I mean, you've been here too long. Huh? So he won't tell. He will say, "Don't kill me." He will not say that, right?
No, that's a good point. This is pretty good. I mean, It's very good, yes. it's very good. Say that Arhat will intervene because based on what we know from both what Arhat is, they're more a little bit more self-contained, don't want to relate back to human world. That's also very good. You see that? You see, you guys are very good. I don't need to answer at all. That's all your answers right there. I'm proud of you. This is good. Okay. Next question. I didn't catch what you said. He can explain in Chinese himself. Explain your prior 2 points. You will translate our Yeah. 11 in the dark for a change. They know too much already. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? If they really want to know, they ask again. It's easy. Thôi câu hỏi này, câu hỏi mà ông dịch ra là câu hỏi là nếu như mà ông này thấy một người khác muốn giết một người khác nữa, có 3 người, ông này ông Ba La Hán thấy 2 người khác, một người muốn giết người kia, ông làm gì? Ông có nói là ông giết tôi thay vì giết người kia là không? Câu hỏi này câu hỏi khác rồi. Hay hơn đấy. Okay, any other questions? Yes. Đúng. Người có thể có thần thông, ta dùng cái thần thông để giết trời được. Okay. Đi xuống đây rồi mình không như là mình biết là trời mình vẫn giết. Thì mình biết hoặc là mình biết có nhiều người mà ta muốn giết trời, ta dùng cái thần thông để giết trời cũng được nữa. Trời cũng là một chúng sanh thôi. Okay. All right. Any other questions? So anyway, they're because of the uncertainty inherent in birth and death. Tại vì trong cái sanh tử đó nó có cái sự bấp bênh. Uncertainty, 不定 of birth and death. And therefore, the cultivators try to obtain some level of non-regression, so that they don't lose time, they don't lose the chance. Okay, they don't fall. And that's very important. This is a difference between
ordinary people and sages. That's what today's point is. Okay, so that's why, depending on your level, you can have non-retreating, thought retreating, meaning you're enlightened, meaning that you always have the Dharma body, you attain the Dharma body, you never lose it again. Thành ra cái người mà tu, ta muốn đắc được cái sự tự chủ, thành ra họ cái họ không có bị thối bộ nữa. Thành cái niềm bất thối á, là tới cái trình độ của giác ngộ, thành cái vị sẽ bao giờ sẽ đắc được cái pháp thân, sẽ không bao giờ mất nó nữa hết. Okay. The practice non-retreating is that they see the way and it will never regress to the position of the arhats anymore. And finally, the position on retreating is that you are no longer ordinary folks, meaning that they never retreat to ordinary folks again. Thành vì cái bấp bênh đó, cái người mà tu hành đó, ta muốn đắc mấy cái bất thối để cho họ không có bị thụt lùi nữa. Thành có tùy cái trình độ bất thối khác nhau. Trình độ mà thấp nhất là trình độ của cái vị bất thối, là không có thành người thường nữa, không thành phàm phu nữa. Rồi trình độ cao, tức nghĩa là họ bao giờ cũng ít nhất là sơ quả A La Hán. Cái hành bất thối là họ không bao giờ họ thấy được cái đường đạo, có nghĩa là họ không bao giờ họ bao giờ cũng cao hơn cái thanh văn cả. Họ đã vào được cái tam hiền. Và cuối cùng cái niềm bất thối là họ đắc được cái pháp thân, họ không bao giờ mất cái pháp thân đấy. Okay. Có nghĩa là họ giác ngộ rồi, họ phá được cái phần vô minh rồi. Okay. Nó khác nhau chứ, khác nhau nhiều lắm, khác nhau xa lắm. Cái hành bất thối với niệm bất thối nó trình độ rất là khác nhau, rất là xa, rất là xa. Cái vị bất thối đó, người A La Hán với người ta tam hiền đó, cái vị trí nó rất là xa, xác biệt nó rất là xa. Rồi tam hiền cho tới giác ngộ, cái nó còn xa hơn nữa, nó xa dễ sợ lắm, không thể tưởng tượng được. Thành bởi vì cái người mà khi mà người ta giác ngộ, ta nhìn cái người A La Hán nó tụi bấy đần độn như vậy, tại nó còn nó đần đặc quá đi. Nó nhiều cái rối trí quá này. Mà nói nó không hiểu. Yeah. Cái đó tam hiền đó. Tức là cái tinh thần đại thừa đó. Ngạ quỷ chính tam hiền tinh thần đại thừa. Là mình muốn cái ngay ngạ quỷ, trình độ thấp của ngạ quỷ đó, nó được chứng một cái trình độ mà cái người với cái trời cũng chứng chưa nổi nữa. Đó tinh thần đại thừa đó. Chứ đâu có thèm làm người, đâu có thèm làm trời, đâu có thèm A La Hán làm cái gì. Mà giờ tôi làm ngạ quỷ là tôi chê A La Hán, tôi chứng tam thiền chứ không chơi A La Hán. Đó là tinh thần đại thừa. Chứ sao có quyền. Hỏi câu đó không có ý nghĩa. Hỏi câu đó không có ý nghĩa. Không cần hỏi mấy câu. Okay, any other questions?
All right. Then I will wrap it up. Như vậy thôi, mình ngừng lại đây. Because I want to acknowledge Jimmy's parents and his sister who came to the temple, and I want to officially share, express my condolences to all of you. I know you experienced big loss, and I know it hurts. And please accept our sympathies. Okay. Okay. 老师是讲说，他要结束今天的课程啊，好特别跟我们来说那个。他知道，爸爸妈妈你们来了啊，还有姐姐啊，说他知道，那个哥哥过世是一个很大的一个期间啊，希望他知道，然后他们大家都感觉得到。tôi muốn có lời chia buồn với gia đình của ông Jimmy. Cha mẹ ông từ Đài Loan tới đây, bà chị lái xe tới đây, từ xa tới đây, tại vì họ mới mất người con trai, người anh, cái gia đình rất buồn, thành ra mình muốn có một lời chia buồn với họ. I want to impress on all of you that you cannot imagine how painful it is until you have to face it, until you experience it. Okay. Nhắc quý vị biết cái đau khổ này mà không thể diễn tả được, cho đến khi quý vị mà gặp cái cảnh như vậy, quý vị mới hiểu nó đau đớn chừng nào. Okay? Go ahead, translate. It's incredibly painful, and the pain cannot be described until there's no way to describe it until you self-experience it. 老师是讲说，这个失去一个人，这个的伤痛，没有人知道，是要等到自己经过才真的感觉得到这一种的伤痛。And in particular, in Asian culture, I realized that the firstborn, the oldest boy, has a special significance in families. A lot of responsibility, a lot of hopes, a lot of expectations are placed on the firstborn. So to lose your firstborn is devastating. No other ways. No two ways about it. Okay? 老师说，尤其是在东方的国家，像中国这个，对第一个生下的男孩子非常的重视他的位置跟他的重要性，所以失去他是非常非常的伤心。非常難過。cái chuyện mà quý vị phải nhớ rằng là nhất trong cái văn hóa người Á Đông mình là cái người con cả đó, cái vai trò, cái địa vị, cái vai vế rất là cao, rất là quan trọng. Thành mất cái người con cả là một cái chuyện cực kỳ đau khổ cho gia đình. Okay? So again, please, I want you to accept our sympathies and our condolences. I know it hurts a lot, and we share your pain. Okay. 老师，所以因为他知道这些意识还有长子的事情，所以他希望说我们他们的心想要给我们，他们的心都在我们这边。I myself lost my grandma, who was very close to me. And we lost my father and lost my teachers as well. All my teachers are gone as well. And so I can only imagine how painful your experience is. Cá nhân tôi đã mất bà nội tôi rất thương bà nội tôi, mất cha tôi mất hai người
thầy của tôi. Tôi có thể nói cái gì tôi hiểu được một tí về cái sự đau khổ, đau đớn đó. Okay. 老师说他知道这种感觉是很不好，因为他自己也失去过他的师父、他的奶奶啊，他有他自己的爸爸，所以他知道这种是很难过、很伤心。Moments like this, it's very important for you to not blame yourself. It's not your fault. 他说，在这段期间，最重要的是记得说，不要怪自己，这不是自己的错。 Lúc mà nó buồn, đau buồn như vậy, tôi nhấn mạnh lại cái gì, cái quan trọng nhất là cái gì phải sáng suốt, đừng có tự trách. Okay. In particular, I know you cannot help, especially the younger brother and younger sister, as they ask themselves. There's so many things that they wish they could have done before their brother passed away, and they regret not being able to do those things. Okay. 老师讲说，尤其年轻的像那个或是姐弟们，他们的心也会感觉说，不知道说哥哥这样子走，不知道要怎么的帮助他，好像很无辜、很没有力量的这样。All right. So I impress upon you that you gave him your love, and you gave him the best thing you could possibly give him when he was alive. Okay. And but that's in the past. I need to impress upon you the importance of looking forward, not looking backwards. Okay. Because he's gone. So now we need to look forward and try to help him obtain a good birth, obtain a good body next. That should be your priorities. Instead of feeling bad about yourself, feeling sad, and blaming yourself, because if you do that, you might have bad influences on his next body. Will make it difficult for him to obtain a next good body. 老师是讲说，在这段期间，他特别要注意，告诉我们，就是说那个他在生之时候，我们已经给他最好的最爱了。现在最重要的是说他已经走了，我们要希望说要看到下一步未来是要怎么走，尽量不要怪自己，也不要太伤心，这样会变成影响他的下一个身体，下一个轮回在哪里。 Let me translate Vietnamese so that they follow it. Tôi có lời chia buồn với gia đình, tại vì tôi biết là cái người cha người mẹ thương con dễ sợ, mà khi mất người con trai, người con cả mà đã bỏ biết bao nhiêu sự hy sinh của đời mình nuôi cho con lớn lên, giúp cho con thành người, giúp cho con muốn cho con mình hạnh phúc, mà bị mất như vậy là một cái chuyện đau đớn không thể tưởng tượng được. Nên mình phải có lời chia buồn với gia đình của họ. Phải chừng nào quý vị làm mẹ rồi làm cha rồi mới hiểu được cái sự đau khổ như vậy. Chừng nào quý vị mà có mất cái người thân yêu rồi mới hiểu được cái đau đớn chừng nào. Thành ra mình phải biết thông cảm người ta, giúp chia sẻ sự đau buồn đó. Nhưng điều tôi nhắc cho họ biết là cái thông thường như vậy thì không nên tự trách. Khi mà chuyện xảy ra như vậy, nhất cái chuyện chết bất đắc kỳ tử như vậy thì thường mình tự trách lên, mình nói là tại sao cái lỗi là lỗi tại tôi. Cái chết nó dễ sợ quá đó. Ai cũng tự trách, có kiến cách, có đau khổ quá, tự trách từ lòng khổ này.
Làm như vậy nó không có lợi gì hết. Làm như vậy nó có thể có ảnh hưởng không tốt cho cái thân thứ sau, đời sau này. Tại vì họ bỏ tình thương của họ, lo cho con họ, lo anh của họ, thì đó là quá chuyện họ đã hết tận lực họ làm rồi, là chuyện quá khứ rồi. Giờ phải lo nhìn tới cái tương lai. Tương lai phải lo, cái quan trọng bây giờ là phải lo tìm cách để giúp những người họ thương đó được một cái thân tốt hơn lần sau. Therefore, let me impress on you again. I hope that you, there's no denying. I don't want you to deny that you're suffering. It hurts a lot. But I hope that you find in your heart to calm yourself down, and tell yourself that you need to be calm and need to do your best that you can possibly do in the next 49 days to make sure that he gets a good body. Okay? 老师说，他知道你们很伤，那个失去人是很伤心的。可是，他也不是在讲说要我们逃避这个伤心，而是说尽量控制自己，说不要太伤心，在这个49天之内来帮助过世的人。Tôi khuyên họ là tôi biết mình đau khổ một chuyện, mình chấp nhận cái chuyện đau khổ. Nhưng đều phải biết hiểu rằng cái mục tiêu bây giờ mặc dù mình đau khổ nhưng đều mình phải cố gắng hết sức của mình để làm cái gì đó để giúp cho cái cầu đó đắc được một cái thân sau này nó tốt hơn. Okay. Then your love, the love you gave him, his entire life would not have been in vain. 所以这样子，在他有生之时候，你们给的爱，给他的这一生，才不会全部都没有用。Tại vì nếu quý vị làm được như vậy thì cái tình thương quý vị đã bỏ cho con quý vị, đã bỏ cho người anh quý vị, đã bỏ cho người thì nó đã không có bị phí. Because my point here is that if you truly love someone, then you want that person to be as happy as long as possible. 老师的重点是在说，假如你真正爱一个人，这样子你会希望他永遠不管在哪裡，永遠都會很開心。Thành ra tôi nhắc lại quý vị, nếu quý vị thiệt sự mà thương con quý vị, nếu quý vị thiệt sự thương người anh quý vị, thiệt sự thương người, thì quý vị mục tiêu của mình phải là giúp cho họ được vĩnh viễn sung sướng. Okay? And in Buddhism, we have a way to do that. It's called the Pureland. Ở bên Phật giáo mình có một cái phương tiện để mà làm người ta được đời đời sung sướng. 老师说在佛教里头有办法这么做，就是这个地方就是西方极乐世界。Because the Buddhists believe that if you make it to the Pureland, there will be no more suffering, and you'll be forever blissful, and you have no more worries. You end your sufferings, and you will eventually become a Buddha. One lifetime, no more suffering. Period. 老师说，在佛教徒里头，他们重信就是只要达到西方极乐世界，就有办法停止痛苦。在西方极乐的一生就可以成佛。 Thành bên cái Phật giáo mình có mấy cái quan niệm rằng nếu như mà chúng ta đi vào được cõi Tây phương cực lạc, cõi tịnh độ, thì chúng ta sẽ liễu khổ và sẽ thành Phật và sẽ không bao giờ bị khổ. Okay.
And that's why the Buddhists have this 49-day Dharma, where we try our best to help the deceased obtain rebirth to the Pureland. 所以在佛教里，我们才有这个法说749天推動過世的人去西方極樂世界。Thành ra cái người Phật giáo mình có cái pháp của 49 ngày để mà tìm cách mà giúp cái người chết được đắc được vãng sanh về Tây phương cực lạc. Therefore, if you really understand, then you would see it as an opportunity to help him become happy forever. Instead of prolonging his suffering. 老师说，假如我们都懂这个道理的话，这样你们大家都会希望說，為了讓過世人永遠讓他祝福他，給他一個機會，讓他永遠都快樂。Thành ra nếu như quý vị thực sự mà hiểu, thực sự có lòng tin đó, thì quý vị sẽ thấy đây là một cái cơ hội để mà giúp cái người này được vĩnh viễn sung sướng. Okay. Because I have bad news for you. Tôi có cái tin không tốt cho quý vị. Right now, he's in the during the 49 days. It's not a good state. It's very it's a lot of suffering. Đạo sư說，他所看到的是說，那個哥現在在49天的時間，他的狀況不是很好，他非常的痛苦。Tại vì trong cái thời gian 49 ngày này là cái trạng thái của trung ấm thân cực kỳ khổ sở. So I'm telling you that so that you understand. I don't want to mislead you. I want you to understand that he's not in good shape right now. And what your actions can either prolong his suffering or help him end quicker. You have a chance. You can affect the outcome of his. You can put an end to the suffering quickly, or you can prolong his suffering. 老師說，就是因為他看到說哥現在的狀況非常的不好，所以要我們特別注意說，是我們希望他趕快讓他的痛苦趕快結束呢，還是要讓他越拉越長？ So I'm asking you to control yourself. Instead of feeling bad, I think you should use your head. And try to find ways to help him and his suffering. Lão sư要特別注意，就是說，不要因為感傷就忘記說，最重要是要趕快結束他的痛苦。Agree? You agree or not? I don't know. Translate. He doesn't know what he has to say. 老師問說，你們同意不同意？ Huh? Okay. Very good. So if you want him to continue to suffer, okay? Then you blame yourself. 老師說，假如你們要繼續讓他痛苦讓他痛苦下去的話，這樣就繼續悲傷他的死亡。 You blame yourself for his death. Make sure you translate that.
责怪自己，for 他的死亡，因为就继续责怪自己。Thành tôi nhắc cái việc chuyện rất quan trọng là quý vị nếu muốn cái ông này mà tiếp tục khổ thì quý vị cứ tự trách mình lấy đi. Okay? If you want him to continue to suffer a little bit longer, then you want him to come back. You don't want him to go to the Pureland. 老师说，假如要继续让他痛苦的话，让他回来的话，你就继续责备自己。Nếu quý vị muốn cái ông này tiếp tục khổ thì quý vị muốn giữ chứng ứng lại, không muốn cho ông đi vãng sanh. Because if in our 49A Dharma we can help him come back to the human realm again. Okay? Tại vì cái pháp 49 này nó có cho cái người này có sự lựa chọn có thể trở về lại làm người. 老师说，在7749天，当然他也是有办法让他回到人间。You want that? 可是你们要让他回来人间吗？再继续这个轮回，还是Ask him. 你们希望这样子吗？让他再回来。You want him to come back? Do you? So that he become a man again, or a person again, and then suffer some kind of death again. Because death is not pleasant. Is it? The nature of human existence is that you born, when you die, you cause a lot of grief to yourself and to your family. Is that what you want for him? Go ahead, translate. 老师说，在做人之间，就是你生你死给伤心痛苦在你自己跟你自己的亲人，这就是人生。Okay, so we ask the mother, what does she want? Does she want him to come back? Okay. Then if you all agree, then I propose that we should do the best we can to make sure that he goes to the Pureland as quickly as possible. Do not wait for 49 days. If 49 days is too long, you ask me. It's way too long. Let's try to send him off to the Pureland as soon as possible. We agree? 导师在问说，假如我们大家都同意的话，赶快把他推动他去西方极乐世界。老师说49天还是太长了，用最快的方法，大家帮助对方，让他赶快就去那边，不要再等49天了。Thành ra tôi nói nếu như mà quý vị đồng ý thì mình cố gắng hết sức mình giúp cho ổng đi càng sớm càng tốt. Và cái 49 ngày nó không có gì sung sướng đâu. Okay. Right now your brother is in the animal realm. He's very lucky. 老师说，哥现在算是幸运的，他现在的身是在那个畜生界。Meaning that at the rate he's going to become maybe in the class of Charlie here. 他说，再继续这样下去的话，他有可能真的会变成一直就逗留在畜生界里头。Thành ra nếu như mà tiếp tục như vậy thì mà không đổi thì ông sẽ đọa vào cái cõi súc sanh. Okay, so which is not bad actually, because considering that the state here. But anyway, don't translate that. It only makes it worse for them. I want for me, we can try to help them to the Pureland, and let me stress to the family again. Okay,
We are able to help people, send people to the Pureland the last few years. We have a 100% success rate with our 49-day Dharma. And the only problem we have with that Dharma is that you family members keep him back. It's not we cannot send him there. It's that he chooses to go back to be with you. That's the biggest problem we have. 老师说，在这几年来，他们有这个法，有100% 的那个成功率，把人带到极乐世界。唯一一个问题就是家庭让他又回来，不要在那边。Okay. Now, if you cooperate with us, then he can go there a lot quicker. If you do not cooperate with us, you make it a lot harder for our work, and you make your brother and you make Patrick suffer longer. That's all. 假如我们希望帮助哥赶快去的话，这样我们会尽力帮助他们老师他们做法，让他赶快去，不要让他再痛苦下去。Okay? So I'm going to ask for your cooperation. I will. The way we do it, so that they understand, is that the rebirth to Pureland, we journey the blessings for him, so that he can have the choice to go to the Pureland. That's what we do. We can do that. We are able to do that. And what he asks of the family is that I'm asking for your cooperation in remaining calm for 49 days. I know you are grieving right now. Okay? You feel very, very bad, very sad. I'm asking you is that try to be calm for 49 days to help him. Okay? Because if you're grieving, it's going to make him feel bad and want to come back to help you. He does, you're gonna cause problems for him, make him change his mind. So I'm asking you for during the 49 days. I'm asking you to go to Patrick, okay, and tell Patrick that Patrick, we love you. We have we have a good time together. You have the chance to love each other in the past. Now it's time to take care of your future. Now it's time for you to go to the Pureland. You need to help me talk to him. Convince Patrick he should go to the Pureland. Tell him you do not, each one of you, I want each one of you to go to Patrick, okay? And tell him that you want him to go to the Pureland in no uncertain terms, okay? As quickly as possible. 老师说怎么帮助他做这个法，让哥赶快去极乐世界，就是我们每一个家庭的亲人要很直接、很正确，就是直接跟他讲说，我们已经爱了，已经这段时间在生的时候爱了他，现在你要想着你的未来，你赶快去西方极乐世界，不要再，我们每一个人都要时常跟他这样子讲。Because that's truly the best thing you can do to show your love to him. I assure you that there is no other way, no better way to love someone else than helping that person obtain rebirth to the Pureland. None I can think of. And you are in a position to do that. So please use the opportunity. Do not waste it. 老师说一定要用这个机会，他知道说这个娑婆世界里，这是最好的地方，让一个人去你发你一生中的爱的最好的地方，可以让一个亲人去的，就是极乐世界，所以特别要知道说要让他赶快去。Okay, any questions? Không có gì thế. Thì tôi khuyên tôi nói là khi đây là cơ hội để mà gửi ông đi thì đừng có buồn quá như vậy thì làm ông quyến luyến. Thà mỗi người tôi yêu cầu mỗi người gia đình thân nhân tới nói với ông Patrick là khuyên ông là họ muốn mỗi người khuyên ông nên đi Tây phương cực lạc, đừng trở lại.
Phật nhất định thuyết phục ông đi, nhất định thuyết phục ông đi. Tại nhất định phải nhắc ông là phải đi chứ không được trở lại. Thì cái cơ hội đó là cái cách mà tốt nhất mình có thể bày tỏ tình thương cho mình một người. Trong cái cõi này, cách mà cái vị yêu thương một người mà tốt nhất á, là mình gửi ta đi, khuyên ta đi Tây phương cực lạc, gửi ta đi phương cực lạc. Okay. Any questions? Đừng có hỏi tầm bậy. Người ta đang đau khổ, đừng đụng vào cái vết thương người ta, tội. Hỏi lúc mà không có người thì hỏi được. Trước mặt người ta hỏi gì không tội người ta đang đau khổ dễ sợ. Cô không thấy được cái đau khổ người ta cực kỳ đau khổ. Nếu người ta đau khổ như vậy, sao mình giúp người ta được? Cái pháp mình phải giúp người chết, nhưng đều phải giúp người sống nữa chứ. Muốn giúp người sống phải thấy sự đau khổ ta mới giúp người ta được. Mình thấy người ta đau khổ như vậy, không nên đụng với đau khổ người ta. Ok. Lúc khác là nói chuyện đó. Ok. 49 ngày mình phải lo cái chuyện mình, cái việc mình làm đó, nó quan trọng lắm. Tại mình cơ hội mình làm để mình giúp người ta đi. Thì mình dùng tất cả mọi cách để mà gạt những cái chướng ngại lại. Thì mình đừng có tạo thêm chướng ngại mới cho người ta. Ok. All right, and we'll cooperate with you. We're asking you that if whatever funeral arrangements you need to make, please make them. And we have 1 week here. We are flexible. We go to the funeral home, whatever you ask of us, we do that for you. And try to do that before Saturday so that we can begin our chanchi. Okay. We went today to the funeral home already, but they cannot. We tried to shoot for a day between Thursday or Friday. Friday is the hopeful the latest, but they cannot make a day because they haven't get the body for the police coroner yet. Not until they receive the body. So, what did the coroner's office say? How much longer? I don't know. They say they will contact us on Monday. On Monday. On the working day, so Okay. they will know. Okay, whatever. We try. And I let me put it this way. Okay. If need be, if it becomes late during a chanchi, I would take some time out to help you out. Don't worry about it. Okay. Preferably, I hope that we don't have to go to that because it might be disruptive to my students. But if you cannot do it, we do it. Please don't worry. I do not want you and your family to worry about it. Okay. Let's try our best to help your brother. That's the most important thing. Okay. This is a great opportunity. Okay. Explain that to your family. So what I like the sister to do and the mother to do every day is you have an altar at home or somewhere? You have an altar at home or not? Yes. At home you have an altar, right? Okay. You put a picture of him right there, right? Okay. And you take the booklet, the Pureland booklet there, and go back. And every day I want a mother and sister to feed him. Give him something to eat, to drink. Okay? Teach them the 3 mantras. They should recite the 3 mantras. And then they feed them. I want them then to talk to them. I want all of you to talk to them every single day. I say, please, brother, please, Patrick, please go. Do not come back here. Please go. This is your chance to go. And you go there and we join you later, okay? Do not come back. I need to impress you on you to do that. You need to believe in that because he has a chance to go, a very good chance to go, okay? And you can help him. You need to convince him to go. The only reason he will not go because he wants to come back to see you. That's the only reason right now, okay? So I want to use your persuasion and be nice, cook something good he likes to eat,
And after a good meal, tell him, hey, listen, you should go. Okay? The food in the Pureland is even better than the food you cook. So that's for sure. I guarantee that. Okay? So tell him that. If you like the food I cooked for you today, it's much better than the Pureland. Okay? And control your grief. Okay? You need to sacrifice yourself. I want you to forget about yourself for a while. I want you to think about Patrick for now. Okay? I do not want you to think about your grief right now. Please. I know it's very painful for you. I know you miss him. I know that you're very sad. But you need to forget yourself for now, for 49 days. That's what I ask of you. Okay? Any questions? So give him the booklet. Get the booklet back, the Pureland booklet, and you show the 3 mantras we do every single time. So after this, we do the transference to him, and that's part of the mantra, so you can show them as well. Okay? Any questions, anyone? Tôi khuyên họ là mỗi ngày đem mẹ với người em đó đem nấu đồ ăn cho ổng để bằng thờ tụng 3 cái chú, xong rồi nói cho ăn, xong rồi khuyên ổng phải đi, đừng có trở lại nữa. Khuyên ổng nhắc ổng đồ ăn bên Tây Phương Cực Lạc ngon hơn đồ ăn mà họ nấu nữa, ngon hơn nhiều lắm, ngon hơn đồ ăn cô Tân Hương nấu nữa. Thành ra qua ăn kia sướng lắm. The food in the Pureland is incredible. Keep on telling Patrick that it's much better there. So okay, so please calm yourself down. Please forget about, control your grief for now, and make sure that you have to convince yourself that you really want Patrick to go. You need to be convinced of that. Then he can believe it. Okay, you can't fake it. So I stress upon you again. The most important thing for you right now is to really convince yourself you want him to go. Okay? Out of love for him. That's it. Okay? Please do not grieve for 49 days. After 49 days, you can cry all you want. There's plenty of time to cry after 49 days. Nè, tôi yêu cầu họ là chịu khó đừng có buồn bằng thời gian 49 ngày thôi. Sau 49 ngày tha hồ mà khóc. Tôi không có cấm đâu. Okay? Alright, we stop here then. Ngừng lại đây. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding a 3-fold path below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Can you raise the screen, please? Page 38, please. Xin find out Sansapaye. Mời quý vị mở trang 38.